Thời gian vừa qua, Đen đã bị bệnh nặng. Bác sĩ nói Đen bị sỏi thận do nóng trong người vì ăn quá nhiều hạt. Bác sĩ đang truyền nước và chất cho Đen vì Đen quá yếu. Bình thường Đen hung dữ, không cho ai chạm vào, nhưng giờ chỉ còn sức để thở mà thôi. Mỗi ngày, bác sĩ đều truyền cho Đen những bình chất đạm và dinh dưỡng để bổ sung chất. Chắc bây giờ Đen cảm thấy đau đớn và mệt mỏi lắm. Đen bị sỏi thận không đi vệ sinh được. Bác sĩ đã cắm ống tiểu vào trong để nước tự chảy ra. Thật là tội nghiệp Đen. Khi về đến nhà, Đen vẫn còn rất yếu, nên mình đã đút cho Đen ăn để còn sức chống lại bệnh. Lúc đầu Đen còn liếm liếm. Tuy nhiên một hồi không thấy Đen chủ động ăn nữa nên mình cũng để cho Đen được nghỉ ngơi. Ngay sau đó mình rất mừng khi thấy Đen đã có sức để ngồi dậy được. Không những thế, Đen còn đứng dậy, dường như vẫn còn đau nên không thể đi lại được và ngồi xuống tiếp. Một lát sau, Đen đi vào nhà với từng cử động rất nhẹ nhàng. Nhưng mỗi một cử động đều mang đến cảm giác nhói tột cùng. Mình không thể tưởng tượng được cảm giác của Đen lúc này sẽ như thế nào. Chỉ mong sau khi ngủ dậy, mọi chuyện sẽ ổn hơn dù chỉ là một chút. Và rồi ngày mới cũng đến. Đen hôm nay có vẻ tỉnh táo hơn hôm qua. Đen đã có thể ngồi dậy và đi ra ban công để ngắm cảnh. Tiếp tục đút cho Đen ăn để lấy sức cho mau khỏi bệnh nha. Sau khi ăn sáng xong, mình tiếp tục chở Đen ra phòng khám để truyền nước.
Có vẻ như Đen không thích ở đây dù mình cũng ở lại với Đen. Đen liên tục kêu những âm thanh yếu ớt như muốn tâm sự với mình, nhưng mình không thể nào hiểu được, chỉ nghe thấy giọng điệu rất mệt mỏi. Sau một hồi ngồi nói chuyện với mình thì Đen cũng đã quyết định nằm xuống, nhưng không được để tay chạm vào ống truyền vì có thể gây nguy hiểm cho vết thương. Một lúc sau, Đen ngồi dậy và kêu. Lúc về nhà thì Đen đã có thể tự uống nước nhưng vẫn cần được để ý và chăm sóc kỹ. Chắc Đen cũng biết mình đang được sự quan tâm nên liên tục kêu meo meo để dành hết mọi sự chú ý về mình. Miễn sao Đen khỏe lên là được. Sau đợt này mình sẽ không bao giờ cho Đen ăn hạt nữa mà chuyển qua đồ ăn tự nhiên. Lâm ngon quá. Lem ngon. Nay mình đã làm món gà hấp cho Đen. Ủa cái thức uống gì mà bữa nay mới cho được uống ngon dữ trời. Đen không ăn được nhiều nên mình cho húp nước gà, vẫn bổ hơn. Dạ ơi bà dạ cho uống cái gì mà thơm ngon, tới giọt cuối cùng luôn. Cục vàng chỉ dành cho con nở thôi. Đúng vậy. Than khóc xuống Đi. Làm thêm một tí nữa cho nó có tí đạm các bạn. Không chỉ cho ăn mà mình còn phải thay tả và hút cớt cho Đen không khác gì em bé. Đôi khi mình lại kiểm tra thấy Đen nằm bất động. Mình rất sợ nên phải kiểm tra coi Đen có còn cử động hay đang thở không. Mình thực sự rất lo lắng và không hề muốn điều gì xảy ra. Đôi khi mình nhìn thấy Đen vẫy đuôi cũng đã khiến cho mình tràn đầy hy vọng. Vì Đen vẫn còn sống và mình vẫn tiếp tục nắm giữ niềm hy vọng ấy thêm bất kỳ lúc nào còn có thể. Mặc dù mệt mỏi, Đen vẫn giữ nguyên tính cách không thích người khác chạm vào mình và đứng dậy đi chỗ khác. đâu vậy Đen? Mình sợ Đen xuống cầu thang có chuyện gì nên đi theo, và Đen chỉ kiếm mỗi chỗ khác để nằm mà thôi. Vì sợ Đen té cầu thang nên mình đã bỏ Đen vào cái rổ này. Nhưng Đen vẫn còn đủ sức để nhảy ra ngoài nên mình cũng không cản. Sau khi ra khỏi cái rổ, Đen chỉ nằm ngay đó. Đen chỉ không thích cái rổ đó thôi. Và thế là Đen một lần nữa chờ đợi ngày mới tới.
Ngày hôm sau, mình quay lại chỗ bác sĩ cũ thì người đó đã bận về quê. Để cho thực tập sinh đảm nhiệm công việc, mình thấy tả của Đen cũng không còn ra nhiều nước nên mình nghĩ rằng Đen đang dần khỏi bệnh và nói cho người đó tháo ống tiểu của Đen ra. Nhưng khi tháo ra mình mới biết là không như mình nghĩ. Nước tiểu của Đen không còn chảy ra không phải do không còn nước tiểu mà là do ống tiểu đã bị gãy. Mình nói với người thực tập sinh này là đút ống tiểu khác cho Đen có được hay không, thì người đó nói là không đủ khả năng và giới thiệu mình qua một chỗ người quen. Mình rất nóng ruột nên chuyển Đen qua một chỗ mới không liên quan gì đến chỗ cũ. Và ở đây tình trạng của Đen đã trở nên rất tệ do nước tiểu không thoát được trong ngày vừa qua. Đen không còn cử động, thậm chí thở cũng rất nhẹ. Ở đây người ta có đủ trang thiết bị để cứu Đen. Họ đã nói với mình phần trăm sống của Đen rất thấp và yêu cầu được giữ Đen lại để chăm sóc nội trú. Mình có thể đến thăm Đen mỗi ngày. Bác sĩ ở đây cũng làm xét nghiệm cho Đen một cách tỉ mỉ hơn và phát hiện ra những chất trong người Đen đang bị rối loạn ở ngưỡng vượt quá mức cho phép, có thể là do nước tiểu chảy ngược vào trong gây nên. Mình cho Đen nhập viện và ngay tối hôm đó mình cũng đã quay trở lại để thăm Đen, đồng thời cũng đã chứng kiến giây phút cuối cùng của Đen trên trái đất này. Chắc hẳn Đen đã trải qua rất nhiều đau đớn nhưng vẫn chờ mình tới để gặp lần cuối rồi mới ra đi. Mình chở Đen về trong thương tiếc và chuẩn bị chỗ chôn cất cho Đen, một chậu cây mình đã mua. Đen được chôn cùng với những cánh hoa đầy sắc màu và ôm trong tay bịch súp thưởng. Hy vọng Đen có thể yên nghỉ. Mình lấp đất lại và mua thêm một bịch men vi sinh để giúp kích thích quá trình phân hủy, đồng thời hạn chế mùi hôi. Đến thời điểm hiện tại, mình không hề thấy có mùi gì cả. Mình đã trồng lên đó một cây hoa giấy và nhìn nó phát triển hàng ngày, giúp mình luôn nhớ đến Đen. Quy luật cuộc đời, rồi ai cũng phải chết, nhưng ít nhất trước khi ra đi, Đen đã được yêu mến, quan tâm và chăm sóc. Đôi khi mình nghĩ rằng nếu không bắt Đen về thì liệu ngày hôm nay Đen có còn sống hay không? Đó là điều mà mình không bao giờ biết được, nhưng mình biết rằng Đen đã là một người bạn đồng hành rất tuyệt vời. Và để tưởng nhớ người bạn này, mình cũng đã viết một bài hát cho Đen. Nhớ cái ngày mày còn bé xíu, gión bần bật trong góc tường hiu, đâm thân gầy bộ lông xơ xác, một đứa trẻ hoang giữa phố xa bạc. Tao bế mày về không cần suy nghĩ, từ giây phút đó định mệnh khắc ghi. Tay nhỏ siêu mà ôm lấy chân, đã là một nhà, đã là người thân. Ngày đó nắng cũng vừa lên, một con mèo nhỏ tên là Đen. Lông đen như đêm không trắng, ánh mắt lại sáng như bầu trời trong vắt. Chạy khắp sân leo trên mái nhà, tiếng kêu meo meo như bản nhạc xa. Đây là bạn là niềm vui bé nhỏ, chia sẻ từng phút giây không cần gì to. Giờ Đen ngủ yên dưới cây bông giấy, nơi tán hoa rơi như lời chia tay. Gió thì thầm những câu chuyện ngày ấy, mình vẫn gọi tên Đen dù Đen ngủ say. Ngồi chiều ngồi bên gốc cây, kể Đen nghe chuyện buồn vui mỗi ngày. Hoa bông giấy như trời rơi đầy, mà Đen nằm đó bình yên như mây. Không còn chạy nhảy, không còn nũng nịu, không còn đêm nào trèo lên vai kêu. Nhưng Đen ơi tình yêu không mất, vẫn ở đây theo nhịp tim đập đều. Giờ Đen ngủ yên dưới cây bông giấy, nơi tán hoa rơi như lời chia tay. Gió thì thầm những câu chuyện ngày ấy, mình vẫn gọi tên Đen dù Đen ngủ say. Hoa bông giấy rơi mãi trên vai, mình và Đen mãi chẳng xa rời. Dưới gốc cây một tình yêu nhỏ, Đen ơi giấc mơ mình vẫn